Rồi, ok, hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn một cái video mới nữa. Video này mình sẽ chia sẻ với các bạn cái lệnh là phá vỡ liên kết, sau đó hàn gắn lại liên kết nha. Nghe thì nó cũng có vẻ là cao siêu đó, nhưng mà nó đơn giản lắm. Rồi mình sẽ ví dụ một cái nha. Bây giờ mình sẽ vẽ một cái hình chữ nhật, rồi EC Enter này. Đây là một cái hình chữ nhật của mình, vẽ bằng lệnh REC nha. Thì các bạn click vào, các bạn thấy lúc này hình chữ nhật mình đó là một cái hình liền khối nha. Mình không thể nào xóa được một cạnh của nó. Ví dụ mình xóa một cạnh đó là nó sẽ xóa nguyên cái hình chữ nhật luôn đó. Thì bây giờ muốn xóa được một cạnh của nó thì mình phải dùng lệnh rẽ ra, đó là lệnh x nha. X này, enter này, chọn vào đối tượng, enter đó. Lúc này thì các bạn thấy không, đã chọn được từng cạnh của nó rồi này. Bây giờ muốn xóa một cạnh này đó vẫn được. Rồi thì bây giờ rẽ rồi, thì bây giờ muốn hàn gắn lại thì sử dụng lệnh gì các bạn? Mình sẽ dùng lệnh join nha. Chọn đối tượng, chọn đối tượng, gõ chữ G nha, join đó, enter, enter cái nữa, G này, enter này đó. Lúc này là đã hàn gắn lại rồi, xóa một cái là bay luôn nguyên cái hình rồi đó, thấy chưa? Ok nha.